Vị sầu riêng à? Vậy tôi ra ngoài ăn. Ăn ở đây đi, không sao đâu. Bây giờ tôi đã miễn dịch với mùi sầu riêng rồi. Vậy anh nếm thử một miếng đi. Thế thì không cần đâu. Vậy anh vẫn không thích rồi. Đương nhiên là không thích rồi. Vậy tại sao anh lại làm bánh vị sầu riêng? Vì em thích. Tôi nghe bác sĩ Trương nói em được điều đến khoa cấp cứu rồi. Đã quen chưa? Nói thật thì vẫn chưa quen. 2 hôm nay, bệnh nhân được tôi khám đã ra đi 3 người rồi. Còn một người ngộ độc paraquat, giờ nằm trên giường bệnh. Anh đừng thấy giờ em ấy vẫn ổn. Có khả năng đến trưa mai, gan của em ấy bắt đầu suy kiệt. Sau đó sẽ xuất hiện tình trạng viêm phổi, tràn khí màng phổi, phù phổi hoặc là xơ hóa màng phổi. Cuối cùng có thể chết ngạt. Cho đến lúc chết, ý thức của bệnh nhân vẫn còn tỉnh táo. Đáng sợ không? Không có ca bệnh nào từng được chữa khỏi sao? Có, nhưng ít vô cùng. Chủ yếu là xem thời gian và liều lượng bệnh nhân dùng. Nếu ít hơn 10ml và kịp thời rửa ruột, kịp thời lọc máu hấp phụ, cộng thêm chút may mắn của bản thân, thì có lẽ, cũng chỉ là có lẽ, sẽ có một cơ hội sống cuối cùng. Vậy người bệnh này của em thế nào rồi? Tôi không biết. Em ấy không nói gì cả. Tại sao em ấy lại tự sát? Uống bao nhiêu? Uống bao lâu? Em ấy không chịu nói gì cả. Bố em ấy cũng không nói rõ được. Nếu thực sự là uống rất nhiều thì không cần thiết phải cấp cứu nữa. Nhưng ngộ nhỡ thì sao? Ngộ nhỡ em ấy uống một chút, ngộ nhỡ còn có cơ hội cứu sống thì sao? Em ấy mới chỉ 18 tuổi. 18 tuổi, tuổi thanh xuân đẹp như thế. Tại sao em ấy lại làm vậy? Em ấy trông rất dễ thương. Hơn nữa còn mới vào đại học, rất xinh đẹp, có nhiều bạn bè. Chỉ cần một bữa với bạn học, tụ tập liên hoan, thì tối về nhà lại uống thuốc độc. Anh nói xem tại sao? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao em ấy lại uống thứ đó? Xâm hại tình dục. Cái gì? Em nói cô bé này vừa trẻ, vừa xinh đẹp, mới lên đại học, còn chưa yêu đương. Vậy tại sao ra ngoài bữa ăn cơm xong về nhà liền tự sát luôn? Có lẽ là vì xâm hại tình dục, khiến cô bé nghĩ đến chuyện tự sát. Thế nên cô bé cũng không muốn nói. Lưu Nhiên. Lưu Nhiên, em nghe thấy chị nói gì không? Lưu Nhiên, em nghe chị nói này. Em phải nói cho chị biết, rốt cuộc em đã uống bao nhiêu? Nửa nắp? Hay là 1 nắp? Em không nói thì chị không thể chắc chắn liều lượng thuốc cho em dùng. Lưu Nhiên, em nghe thấy không? Lưu Nhiên. Bác sĩ Tống, bệnh nhân giường 16 không ổn rồi, cô mau đi xem đi. Cô chăm sóc Lưu Nhiên. Chị là bác sĩ nội trú khoa cấp cứu, chị là Hạ Sơ. Lưu Nhiên, em nghe chị nói này. Chị biết, chắc chắn em đã phải trải qua giây phút vô cùng tuyệt vọng, nên mới đưa ra quyết định như vậy. Chị rất hiểu cho nỗi đau khổ của em. Thật đấy. Nhưng chị muốn nói rằng, bất kể thân thể của em đã bị tổn thương như thế nào, thì em vẫn cứ là em. Em hoàn toàn không cần vì những tổn thương ấy mà cảm thấy có lỗi hoặc tự ti. Giống như vết loét trong miệng em bây giờ.
chỉ là thân thể bị tổn hại. Còn những thứ khác không có bất cứ ý nghĩa nào. Em hãy nhớ kỹ, em không làm sai cái gì cả. Người phải chịu sự trừng phạt cũng không phải là em. Em không sai một chút nào. Lưu Nhiên, em nghe thấy chị nói không? Em không sai. Em không sai. Em không sai. Em không sai. Bác sĩ, cầu xin chị. Cầu xin chị hãy cứu em. Em còn muốn học đại học. Em còn muốn học đại học. Đừng sợ. Không sao đâu. Nhưng em phải cho chị biết em uống bao nhiêu thuốc. Người nhà của Lưu Nhiên. Bác sĩ, tôi ở đây. Giờ con gái tôi sao rồi? Mau đi đóng tiền đi. Vâng. Bên kia. Đúng. Vậy tôi đi đây, tôi đi đây. Anh đúng rồi. Cô bé chịu nói rồi. Uống bao nhiêu? Em ấy chưa uống, mà chỉ ngậm trong miệng một lúc. Vì không chịu được mùi ấy nên đã nhổ hết ra. Còn cứu được không? Chỗ đáng sợ của paraquat là dù em ấy không nuốt xuống thì nó vẫn có thể thẩm thấu vào trong mạch máu thông qua da, kết hợp với protein huyết tương. Vậy thì là... Bác sĩ, tôi đóng rồi. Được. Tuy rất khó, nhưng chúng tôi vẫn xây dựng phương án chữa trị hoàn chỉnh. Bước đầu tiên là dùng thuốc. Tiếp tục lọc máu hấp phụ. Ngày thứ nhất, thứ 3, thứ 7, thứ 14, thứ 21. Sau đó là mốc thời gian vô cùng quan trọng trong quá trình cấp cứu. Bao gồm CT lồng ngực, chỉ số xét nghiệm nước tiểu và máu đều phải kiểm tra toàn diện ở mỗi mốc thời gian, để tiện kiểm tra tình hình sức khỏe của bệnh nhân bất cứ lúc nào. Qua ngày đầu tiên thì xem ngày thứ 3, qua ngày thứ 3 thì xem ngày thứ 7. Thường thì ngày thứ 7 đến 14 là giai đoạn chuyển biến xấu của bệnh tình. Ngày thứ 14, quyết định sống chết của bệnh nhân. Rất nhiều người không vượt qua được giai đoạn này. Chúng ta phải chuẩn bị tâm lý trước. Lâm Mộc Trạch. Bác sĩ Hạ. Chuyện là tôi ăn bánh rồi, vẫn ấm. Thế nên tôi nghĩ chắc hẳn người tặng bánh vẫn chưa đi xa. Không uống đọc truyện trinh thám nhỉ? Không, không liên quan đến tiểu thuyết trinh thám. Là vì chỉ có anh mới mang bánh ngọt mới ra lò đến bệnh viện ngay cho tôi. Thông cảm cho người nghỉ phép nên rảnh rỗi như tôi đi. Bánh rất ngon, vị rượu rum. Tối qua là vị sô-cô-la, hôm kia là vị bơ đào vàng. Mỗi miếng sau đó tôi đều thưởng thức bằng cả trái tim. Em thích là tốt.
Rất thích. Giờ tan làm về nhà sao? Vẫn chưa được. Phổi trái của Lưu Nhiên đã xuất hiện tình trạng xơ. Không có cách chữa trị khác sao? Dù có, cũng không phải chuyện tôi kiểm soát được. Lâm Mục Trạch, có phải anh thấy tôi rất vô dụng không? Chờ mắt nhìn một sinh mạng đang sống chết vì bị ngạt thở. Tôi thực sự cảm thấy bản thân như một kẻ ngu ngốc vô dụng. Anh nói xem tại sao trên thế giới này lại có người phát minh ra thứ như Paraquat chứ? Nó là thuốc độc, không có giá trị đặc trị. Nếu không có nó... Bác sĩ Hạ, tôi nói này. Em nhìn súng mà xem. Có thể chết chóc, nhưng cũng có thể ngăn chặn chết chóc, đúng chứ? Heroin có thể giết chết người khác, nhưng morphine lại có thể giảm đau. Trên thế giới này không có đúng sai tuyệt đối. Lúc ấy Paraquat được người ta cho là thuốc diệt cỏ hiệu quả nhất được phát minh ra từ trước tới giờ. Sau này chỉ vì vài người sử dụng không đúng mục đích, khiến nó phải đổi cái danh thuốc độc. Có lẽ thế giới không có Paraquat sẽ trở nên tốt hơn, nhưng đã không còn liên quan gì đến chúng ta nữa. Thế giới này không có thiện ác, tốt xấu tuyệt đối. Điều chúng ta có thể làm chính là đưa ra sự lựa chọn đúng đắn nhất. Thế nên, bác sĩ Hạ, đừng nghĩ thế giới không có Paraquat sẽ thế nào nữa. So với việc làm một con đà điểu thông minh, thì chi bằng hãy là một người ngu ngốc dũng cảm. Người ngu ngốc dũng cảm trước đó tên là Don Quixote. Em nhớ, kỵ sĩ vĩ đại có thể thất bại, nhưng tuyệt đối sẽ không bị quật ngã. Bác sĩ vĩ đại cũng vậy. Bác sĩ vĩ đại, tôi làm được không? Đương nhiên là được. Tôi nói em làm được thì em làm được. Cảm ơn Lương Mục Trạch. Cảm ơn bánh của anh và những lời anh nói ban nãy. Mau về làm việc chăm chỉ đi. Dù có bận đi chăng nữa thì cũng phải chú ý quân trang chỉnh tề, biết chưa? Tạm biệt. Trước đó chúng tôi đã cho Lưu Nhiên rửa ruột bằng than hoạt tính, lọc máu hấp phụ, sử dụng glucocorticoid và điều trị ức chế miễn dịch. Mấy hôm nay, tình trạng xơ hóa màng phổi của em ấy đã trở nên nghiêm trọng hơn. SAO2 vẫn không tốt lên. Vậy nên sáng nay đã đưa ra thông báo bệnh nguy kịch. Gia cảnh của bệnh nhân thế nào? Nhà em ấy ở ngoại ô nông thôn. Từ nhỏ bố mẹ đã ly hôn. Em ấy sống với người bố làm việc vặt. Mấy hôm nay cũng là bố em ấy chăm sóc em ấy ở bệnh viện. Ý của bố em ấy là vẫn không muốn bỏ cuộc. Mong chúng ta cố hết sức cứu chữa. Nhất Trí, ekip ECMO của các cậu có đề nghị gì không? Nói thẳng ra thì tôi cảm thấy bệnh nhân này dù có lắp ECMO thì cơ hội cấp cứu thành công cũng rất thấp. Vậy cũng không phải là không có chút hy vọng nào. Cấp cứu bệnh nhân thế này tốn rất nhiều kinh phí. Kinh phí mà tôi nói không chỉ của gia đình, mà còn là rất nhiều nguồn tài nguyên xã hội, hữu hình hay vô hình. Mà với tình trạng hiện tại của em ấy, có thể đợi đến lúc ghép phổi được hay không vẫn là một vấn đề. Nhiều cơ quan bị tổn thương nghiêm trọng, cơ thể lại rất yếu ớt. Dù có ghép phổi thì có bình phục được không lại là một vấn đề nữa. Mà người đều biết nguồn phổi hiện giờ khan hiếm đến thế nào. Có phải chúng ta đều thử như vậy với tất cả bệnh nhân không? Ngoài ra một điểm nữa, ekip ECMO chúng tôi mới được thành lập, nên nói tỷ lệ sống của bệnh nhân sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến danh tiếng trong tương lai của ekip. Thế nên, tôi nghĩ nên loại trừ bệnh nhân đã biết chắc là không thể chữa được nữa ra, để cơ hội lại cho những bệnh nhân có thể hưởng lợi trực tiếp trong dự án ECMO.
coi họ là đối tượng lâm sàng. Làm vậy sẽ có lợi cho sự mở rộng và phát triển trong tương lai của ekip chúng tôi ở bệnh viện. Thầy Trương, tôi cảm thấy lý do ban nãy của thầy khá tàn nhẫn. Đúng là tàn nhẫn, nhưng trên thực tế, Nhưng chúng ta là bác sĩ, không phải là thượng đế. Chức trách của bác sĩ là dốc sức cứu chữa cho bệnh nhân. Đã không thể đảm bảo có thể cứu sống được mọi bệnh nhân, thì cũng không có tư cách phán định tội chết cho bất cứ bệnh nhân nào. Kỳ tích trong thế giới này vốn không phải do bác sĩ nói là được. Tại sao không thể cho em ấy một cơ hội được nữa? Sự từ chối của chúng ta rốt cuộc là suy nghĩ cho bệnh nhân hay xuất phát từ sợ thất bại? Hạ Sơ, tôi có thể hiểu được tâm trạng của em, nhưng là phương án xây dựng cho bệnh viện, chúng ta không thể gửi gắm hy vọng vào kỳ tích. Chúng ta phải cân nhắc đến nguy hiểm, bắt buộc phải an toàn tuyệt đối, hiểu không? Được rồi, gác chủ đề này sang một bên đi. Sau đây, chúng ta tiếp tục thảo luận phương án cấp cứu cho Lưu Nhiên. Đó là gì vậy? ECMO, hay còn gọi là trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể. Tôi cho anh xem thử. Chính là chiếc máy này. Nói đơn giản thì nó là kỹ thuật hỗ trợ cho tim và phổi. Nó dẫn máu từ trong cơ thể ra. Sau đó chiếc máy này xử lý xong sẽ truyền lại máu vào cơ thể bệnh nhân. Nó vốn không phải một cách chữa trị, mà là thay thế chức năng của tim và phổi, là để tranh thủ thời gian cho can thiệp chữa trị sâu hơn, để bệnh nhân có cơ hội đợi, để đến lúc tìm được nguồn phổi thích hợp. Vậy phải đợi bao lâu? Cái này không nói chắc được. Phải xem có người hiến phù hợp không. Nếu không có thì sao? Nếu không đợi được người hiến tặng thì sao? Về mặt lý thuyết, có thể sử dụng phổi nhân tạo trong thời gian rất dài. Có điều, cùng với sự kéo dài của thời gian, xác suất xuất hiện của biến chứng cũng sẽ tăng lên theo tỷ lệ thuận. Hiện giờ trong tình trạng của Lưu Nhiên đã bị suy hô hấp và xơ hóa màng phổi nghiêm trọng đến như vậy, ECMO và cấy ghép phổi là hy vọng cuối cùng và duy nhất. Chỉ có điều, cơ hội này đồng thời cũng ẩn chứa nguy hiểm rất lớn. Sau khi lắp đặt, không sống thì chết, và xác suất thành công không đến 30%. Giá cũng vô cùng đắt. Tôi muốn tôn trọng ý kiến của anh. Anh có muốn thử không? Người nhà của Lưu Nhiên. Vừa hay anh ở đây, tôi cần trao đổi với anh về tình trạng của Lưu Nhiên. Bác sĩ, tôi hiểu rồi. Mong cô cho con gái tôi dùng cái gì mà các cô ấy nhỉ? ECMO. Đúng rồi, ECMO. Phương án chữa trị đều do các phòng ban hội chẩn cùng xây dựng. Dựa vào đâu mà em tự ý tiếp xúc riêng với người nhà bệnh nhân và còn cân nhắc đến chuyện ECMO với anh ấy? Em làm vậy là vi phạm quy định đấy, cô biết không? Mỗi lần sử dụng ECMO thì tốn ít nhất 70-80 nghìn tệ. Sau đó còn chi phí ICU và cả chi phí ghép phổi. Nhiều tiền như vậy, em bảo anh ấy chạy vậy ở đâu? Anh ấy không lo được thì có thể kêu gọi quyên góp trên mạng. Anh ấy đã nói chỉ cần có thể cứu được tính mạng của Lưu Nhiên, dù là cơ hội 1/1000 anh ấy cũng muốn thử. Thử đến cuối cùng, có khi cô bé ra đi rồi, hàng trăm nghìn chi phí chữa trị cũng đi tong. Anh ấy có chấp nhận được kết quả như vậy không? Nhưng giờ với anh ấy mà nói, người nằm trên giường bệnh là con gái duy nhất của anh ấy. Ít nhất anh ấy cũng biết còn có biện pháp cấp cứu này có thể cứu con gái anh ấy trong gang tấc. Chỉ vì khả năng 1/10.000 này, em bảo anh ấy đập nồi, bán sắt, khuynh ra bại sản. Em có nghĩ cuộc sống sau này của anh ấy sẽ phải làm sao không? Nếu như nói ECMO tạo áp lực cho anh ấy, cao hơn lợi ích cuối cùng mà anh ấy có được, vậy thì tôi cảm thấy không nhất thiết phải để anh ấy biết sự tồn tại của thứ này. Nhưng tính mạng của con gái anh ấy rốt cuộc đáng bao nhiêu tiền? Câu hỏi này không đến lượt chúng ta trả lời. Hơn nữa, chúng ta cũng không có quyền thay anh ấy trực tiếp đưa ra quyết định không lắp ECMO. Nếu nói quyết định này sẽ khiến gia đình bệnh nhân mất cả người lẫn của thì sao? Sao cô biết được cuối cùng nhất định sẽ là mất cả người lẫn của?
Hạ sơ, em lý tưởng hóa quá rồi đấy. Em còn quá trẻ. Nhưng Lưu Nhiên còn trẻ hơn nữa. Cô bé chỉ mới 18 tuổi. Cuộc đời cô bé mới chỉ bắt đầu. Em thật sự không hy vọng cứ thế bỏ mặc cô bé. Tôi tưởng đến phòng cấp cứu rồi. Em biết nhiều cũng có sự thay đổi. Em xin lỗi thầy. Có lẽ đúng là em hết thuốc chữa rồi. Nhưng em đã thuyết phục được tôi. Ekip ECMO chúng tôi vừa mới thảo luận lại. Quyết định vẫn nên đánh cược một lần. Chủ nhiệm Trần cũng đã đồng ý rồi. Thôi được. Vậy tôi tôn trọng quyết định của mọi người. Được. Tôi đi chuẩn bị linh kiện. Hạ sơ, sau khi lắp đặt ECMO, có thể sẽ gặp phải một số vấn đề. Dặn dò kỹ với bố Lưu Nhiên. Bắt buộc phải ký tên chứng thực. Rõ. Chuyện gì thế này? Sao lại đâm người ta thành ra thế này? Không liên quan gì đến tôi. Tôi đang lái xe bình thường, anh ta đột ngột lao ra, làm tôi giật bắn mình. Anh không tin có thể đi hỏi họ xem. Anh hỏi họ đi. Tôi nói thật, không liên quan gì đến tôi. Hạ sơ, người nhà bệnh nhân ký tên xong chưa? Tôi không tìm được bố Lưu Nhiên. Mau gọi điện thoại xem. Tôi gọi rồi không ai bắt máy. Chắc là đi gom tiền rồi. Họ đang bị truy thu khoản nợ viện phí đúng không? Không đâu, anh ấy sẽ không chạy đâu. Anh ấy không phải loại người đó. Không phải, em hiểu được bao nhiêu về người ta. Anh ấy nói rồi, chỉ cần có một tia hy vọng, anh ấy sẽ không từ bỏ. Nhưng anh ấy cũng đã nói, tiền viện phí quá đắt. Một ngày đã mấy nghìn rồi. Đó là trong tình huống anh ấy vẫn chưa hiểu rốt cuộc thế nào là trúng độc paraquat. Thưa thầy, vừa mới nhận được thông báo có người bị thương nặng trong vụ giao thông ngoài ngã tư đang đưa đến bệnh viện chúng ta. Thông báo với khoa xương khớp, khoa ngoại thần kinh, kho dự trữ máu để họ có sự chuẩn bị trước. Vâng, khoa ngoại tim mạch hôm nay anh trực à? Có gì cứ gọi tôi. Được. Người bị thương bị xe thương vụ đâm phải, chấn thương phần đầu xuất huyết, huyết áp 80/40, oxy trong máu 85. Thưa cô, là bố Lưu Nhiên. Cái gì? Tôi muốn gặp con gái tôi. Con gái tôi. Cô ơi, chấn thương sọ não, cần dùng đến máy thở. Đến phòng cấp cứu ICU. Huyết áp bệnh nhân đang giảm. Máu đưa đến chưa? Mau giục đi. Máu đưa đến thì mau chóng chuyển máu. Được, đi ngay đây. Chuẩn bị cắm khí quản. Được. Đừng cắm ống, tôi không muốn cắm ống. Anh bình tĩnh lại, giúp tôi ấn người anh ta xuống. Bình tĩnh chút nào. Mặc kệ tôi đi, cứu con gái tôi. Cứu con gái tôi. Cứu con gái tôi, cứu con gái tôi. Cứu con gái tôi. Cứu con gái tôi. Cứu con bé. Mặc kệ tôi. Cứu con gái tôi. Nghe lời tôi, bình tĩnh lại. Cứu con gái tôi. Cứu con gái tôi. Con gái. Cứu con gái tôi. Hạ sơ, mau đi xoa dịu Lưu Nhiên. Vâng. Các người mau cứu con bé. Con gái. Lưu Nhiên, đừng kích động. Em đừng kích động. Sao thế? Khó chịu ở chỗ nào sao? Em sao thế? Rung tâm thất rồi. 1 mg adrenaline tiêm tĩnh mạch. Chuẩn bị khử rung. Lưu Nhiên, em bình tĩnh lại đi. Bình tĩnh. Không sao, không sao. 200 joule, nào. Em đợi chút, đợi chút. Hoàn tất xung điện 200 joule. Viết vào. 200 joule, thêm lần nữa.
Không sao, không sao, không sao. Thưa cô, tình trạng thiếu oxy của Lưu Nhiên đã ngày càng nghiêm trọng hơn. Bất cứ lúc nào cũng có thể nguy hiểm tính mạng. Bây giờ phải lập tức lắp ECMO mới được. Có thể lắp ECMO được không? Phải đợi người nhà cô bé đến trao đổi. Em hãy bổ sung hoàn chỉnh hồ sơ cấp cứu của bố Lưu Nhiên đi đã. Cảnh sát giao thông, công ty bảo hiểm đang đợi xem. Nhưng cô Tống, chỗ Lưu Nhiên, Hạ Sơ. Lý trí chút đi. Chúng ta chỉ là bác sĩ. Mình có một bệnh nhân, lúc bố em ấy đi ra ngoài gom tiền, bất ngờ gặp tai nạn giao thông qua đời. Bệnh tình em ấy hiện giờ rất nguy hiểm, nhưng mình không muốn bỏ cuộc. Nhưng đầu tư vào việc điều trị sẽ rất lớn. Nhà họ đã không còn khả năng chịu đựng nữa. Cậu có thể cho đài truyền hình đến đây đưa tin không? Được thôi, mình sẽ sắp xếp ngay. Cảm ơn cậu nhé, Mễ Cốc. Lương Mục Trạch. Mắt mọc đằng sau lưng đấy à? Không có. Nhưng tôi hy vọng là anh. Sao thế? Bố Lưu Nhiên. Tôi biết. Tôi đã thấy anh ấy được đưa vào bệnh viện. Trước khi xảy ra chuyện là tôi đã nói với anh ấy. Lắp ECMO vào là tia hy vọng cuối cùng của Lưu Nhiên. Nên anh ấy mới vội vã ra ngoài gom tiền. Nhưng không ngờ lại Tai nạn giao thông là điều ngoài ý muốn Hạ Sơ. bác sĩ cấp trên dẫn dắt tôi. Họ đều cho rằng phương án này quá cấp tiến, rủi ro rất lớn. Vốn dĩ không cần thiết phải nhắc đến với người nhà bệnh nhân. Là tôi cố chấp muốn nói. Tôi một mực cho rằng đối với bệnh tình của Lưu Nhiên, bố cô bé có 100% quyền được biết và quyền quyết định. Nhưng bây giờ tôi không dám chắc. Không dám chắc điều gì? Nếu như nói phương án điều trị đem lại áp lực cho gia đình nhà bệnh nhân đã vượt qua lợi ích cuối cùng, có phải tôi nên trực tiếp cản trở rủi ro, hoặc là trực tiếp đưa ra lựa chọn thay họ không? Sẽ không ra nông nỗi như bây giờ. Kết quả như này, có lẽ là tôi đã sai thật rồi. Em không sai. Thời gian, địa hình, so sánh hỏa lực và cả mục tiêu nhiệm vụ cuối cùng. Chỉ có người rơi vào hoàn cảnh đó đưa ra lựa chọn mới có ý nghĩa. Tại thời điểm lựa chọn, em chỉ có thể lựa chọn tin vào chính bản thân mình khi đó. Cho dù sau này có hối hận cũng không sao. Em đã cố hết sức, em không sai. Đây là lời bác sĩ tâm lý đã nói với tôi khi lần đầu tiên đi làm nhiệm vụ. Anh từng đi khám bác sĩ tâm lý? Phải. Nếu không sao tôi lại kháng cự bác sĩ tâm lý khi đó em sắp xếp cho tôi? Bác sĩ nói rất có lý, nhưng tôi vẫn không tài nào hiểu nổi. Lần đầu tiên đi làm nhiệm vụ đã cách đây 8 năm rồi. Nhưng tôi vẫn mất ngủ, vẫn không tài nào ngủ được. Hạ Sơ, tôi hiểu cảm giác đó. Nhưng những điều tôi đã trải qua, tôi không muốn em cũng phải trải qua nó. Điều tôi không làm được, mong rằng em có thể làm được. Tin vào thời khắc bản thân mình đưa ra lựa chọn. Em đã cố hết sức rồi. Em không sai. Anh có tiền không, Lương Mục Trạch?
Bao nhiêu cũng được, anh cho tôi vay tạm đã. Em định tự mình ứng tiền chốt cho em ấy. Thôi vậy, tự tôi sẽ nghĩ cách. Hạ Sơ, đằng sau là mật mà. Sao nào? Không cần à? Không cần thì tôi lấy lại. Cần chứ. Bánh kem ở trên bàn của em. Cảm ơn anh. Vừa nãy tôi đã trao đổi với bác cả của Lưu Nhiên. Anh ấy nói muốn đón cô bé về, tạm dừng việc chuẩn bị ECMO lại đã. Từ bỏ sao? Thầy ơi, bác cả của Lưu Nhiên đồng ý cho em ấy lắp ECMO rồi. Sao em thuyết phục được anh ấy? Em sẽ ứng tiền ra trước. Em ứng tiền ra trước. Đúng. Trước khi tài xế đền bù, tiền lắp ECMO sẽ do em ứng ra. Phía đài truyền hình cũng sẽ theo sát đưa tin. Em cũng sẽ thay họ lên mạng gây quỹ cộng đồng. Chi phí cuối cùng hy vọng có thể được giải quyết nhờ khoản bồi thường và quỹ kêu gọi từ cộng đồng mạng. Hạ Sơ, em biết em làm vậy rất ngốc nghếch. Em cũng biết bệnh viện có rất nhiều bệnh nhân như vậy. Em cũng không phải con nhà đại gia, muốn giúp cũng giúp không hết. Nhưng cũng đã gặp rồi. Bố Lưu Nhiên cũng vì đề nghị của em mà gặp tai nạn. Em muốn gánh phần trách nhiệm của chính mình. Dù cho sau này khi nào nhớ lại về nó, em cũng đều dám khẳng định với bản thân về thời khắc này là em đã cố gắng hết sức. Em không sai. Hạ Sơ, em nhớ lấy sự nhiệt tình của em ngày hôm nay. Sau này cũng đừng dễ dàng bị đánh gục. Vâng. Được rồi. Cho tôi góp với cộng đồng với. Tôi cũng vậy. Cảm ơn. Đợi khi em tỉnh lại rồi, nhất định phải sống thật tốt. Cùng sống cho cả nửa phần đời còn lại của bố em.
Con gái. Cô Lan, đang làm gì thế? Không làm gì cả. Ở nhà mãi cũng chẳng có việc gì. Gỡ cuộn len trong nhà ra đem giặt. Muốn đan cho bố con cái khăn quàng cổ. Chẳng phải trời cũng lạnh rồi đó à? Nửa đêm rồi mà còn diễn màn mặn nồng. Đúng là cố tình không cho người ta sống đây mà. Là con không chịu nghe lời mẹ. Con nói xem, nếu con ở bên mẹ, sớm kết hôn sinh con, còn có thể ngày ngày ở nhà ăn cơm mẹ nấu nóng hổi, tốt biết bao. Cô Lan, có phải mẹ vô cùng ngưỡng mộ những ông bà cụ đã được bế cháu rồi đó không? Mẹ còn lâu mới ngưỡng mộ họ. Là mẹ lo lắng cho con. Con nói xem, một mình con bận bịu bên ngoài đến như vậy, chẳng có lấy một người ở bên chăm sóc. Con nói xem mẹ có thấy yên lòng được không? Xin lỗi cô Lan, để mẹ phải lo lắng rồi. Nhưng con đảm bảo với mẹ, con nhất định sẽ chăm sóc bản thân mình thật tốt. Ngày nào con cũng sẽ dậy đúng giờ, ăn cơm đúng giờ, kiên trì tập luyện, cố gắng là một thiếu nữ xinh đẹp khỏe mạnh cả thể chất lẫn tâm hồn, đã được chưa? Con gái, mẹ con trước đây cũng là làm công việc điều dưỡng trong bệnh viện. Con tưởng mấy lời nói rằng con nói mẹ sẽ tin ư? Bố đâu ạ? Sức khỏe bố thế nào rồi? Bố con rất khỏe. Còn mẹ thì sao? Chân thế nào rồi ạ? Mẹ cũng là bệnh lâu năm thôi. Hễ cứ trở trời là lại đau nhức. Không sao, vẫn chịu được. Bố mẹ nhất định phải giữ gìn sức khỏe đấy. Con ở bên ngoài, dù có bận đến đâu, mệt đến thế nào, dù có gặp phải chuyện thế nào đi nữa, chỉ cần bố mẹ khỏe mạnh, nhà chúng ta đều khỏe mạnh, con sẽ cảm thấy bản thân có thêm sức lực, con có thể tiến về phía trước. Con có thể sống kiên cường như vậy, không phải vì bản thân con dũng cảm đến thế nào, mà là vì bố mẹ. Vì con biết chỉ cần con quay người, con có thể nhìn thấy bố mẹ. Hai người luôn ở đằng sau ủng hộ con. Con gái, con không cần lo cho mẹ và bố con, bố mẹ đều ổn cả. Quan trọng là bản thân con. Nhất định phải chăm sóc tốt cho bản thân, nghe thấy chưa? Vâng, cô Lan, con cúp đây. Lão Hạ, ngủ đi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì rồi? Là vấn đề dự án, hay là ông không khỏe trong người? Tôi không sao. Sao lại không sao? Ông có chuyện gì hay không? Tôi còn không nhìn ra ư? Từ sau Tết Dương lịch, ông chưa từng có được một giấc ngủ ngon. Tự ông xem lại sắc mặt mình đi. Ông đi soi gương mà xem. Lão Hạ, chúng ta làm vợ chồng suốt bao năm nay, có chuyện gì mà lại không nói được với tôi ư? Ông cứ nhất quyết tự mình gánh sao? Để dồn nén thành ra chuyện. Ông bảo tôi và Hạ Sơ phải làm sao? Được rồi, ông không nói đúng không? Đi tìm con gái ông. Rốt cuộc sao thế hả? Bà yên tâm. Yên tâm. Phòng bảo vệ à? Tôi là Hạ Quang Diễn. Về rồi à?
Mình bảo người làm video thâu đêm chuẩn bị cho đăng trên tài khoản công khai của chương trình bọn mình. Cậu xem đi. Rất tốt. Cảm ơn cậu. Hạ Sơ, mấy ngày rồi cậu chưa gội đầu. Ba ngày. Cậu có phải con gái không vậy? Không lố đến vậy chứ. Tự cậu ngửi mà xem. Vẫn ổn mà. Khoa cấp cứu chẳng phải làm một ngày nghỉ một ngày sao? Sao cậu bận đến nỗi không có cả thời gian gội đầu thế? Đúng là làm một ngày nghỉ một ngày, nhưng hôm đi làm mệt gần chết. Một ngày nghỉ đó chỉ bận ngủ bù, lấy đâu ra thời gian nghĩ đến việc gội đầu nữa. Cậu tiêu rồi. Cậu mà còn tiếp tục như vậy, mình đảm bảo tất cả đàn ông đều sẽ tránh xa cậu 8 thước. Cảm ơn anh. Sao thế? Hôm qua tôi ôm Lương Mục Trạch. Chắc không phải anh ấy ngửi thấy rồi chứ? Lương Mục Trạch. Vì sao? Để bày tỏ cảm ơn anh ấy, mình hỏi mượn tiền anh ấy để trả hộ tiền viện phí của Lưu Nhiên. Anh ta đồng ý à? Anh ấy đưa thẻ ngân hàng của anh ấy cho mình rồi. Ý mình là anh ta đồng ý để cậu ôm anh ta à? Lúc đó mình ôm nhanh lắm, anh ấy vốn không kịp phản ứng. Là anh ta không muốn phản ứng. Nếu anh ta không muốn cậu ôm anh ta thì mình đảm bảo cậu chẳng động được một ngón tay của anh ta. Thế sao? Nói xàm, người ta là lính đặc chủng. Ngon không? Mua đâu thế? Anh ấy làm. Nào, uống chút nước. Sao thế? Hạ Sơ, Lương Mục Trạch, anh ta thích cậu. Nhưng anh ấy chẳng nói gì cả. Nếu một người đàn ông, dù 3 ngày rồi cậu chưa gội đầu mà vẫn đồng ý để cậu ôm, cậu mượn tiền anh ta đưa luôn thẻ ngân hàng cho cậu. Cậu tăng ca, anh ta liền đưa bánh ngọt tự tay làm đến phòng làm việc của cậu. Thì không phải ý tứ quá rõ ràng rồi à? Còn cần nói gì sao? Đương nhiên là cần nói rồi. Cuộc sống cần cảm giác nghi thức. Đối với tình yêu, tỏ tình và lời hứa là nghi thức. Cho nên cậu thừa nhận giữa hai người là tình yêu rồi. Thực ra cảm giác nghi thức không cần phải do đàn ông chủ động. Nếu cậu thích anh ta không nói thì cậu nói. Dù sao cũng chỉ là một lớp giấy cửa sổ, ai đâm thủng cũng là thủng thôi, đúng không? Thế cậu và Trác Nhiên cũng là cậu nói trước sao? Là mình. Cậu dũng cảm thật, Mễ Cốc. Sau khi nói xong, mình mới phát hiện giữa mình và anh ấy không chỉ khoảng cách một lớp giấy cửa sổ. Đã liên lạc lại với bên mua theo ý của ông chủ. Số hàng còn lại chắc sẽ có thể bán đi nhanh thôi. Bên phía cảnh sát không có vấn đề gì chứ? Hạ có đến. Nhanh thế? Có thể có người cung cấp manh mối cho phía cảnh sát. Tại sao làm việc bất cần như thế? Vốn có thể tiêu diệt. Kết quả Lương Mục Trạch đột nhiên xuất hiện, gây rối kế hoạch tổng thể của chúng tôi. Lương Mục Trạch lại là tên sĩ quan đó. Đúng, là hắn. Thực ra so với những thứ đó thì không đáng kể. Nhân chứng còn chẳng thấy được mặt chúng tôi. Lương Mục Trạch mới là cản trở lớn nhất cho hành động sau này của chúng ta. Nếu ông chủ có thể cử người, chuyện Quy Lích lần trước đã kinh động đến Đại sứ quán Trung Quốc rồi. Tôi không muốn có thêm chuyện nữa. Nếu vụ án của A Quỷ không có bất kỳ chứng cứ xác thực nào, thì chúng ta tạm thời có thể không cần lo anh ta. Hiện giờ quan trọng nhất vẫn là Hạ Quang Viễn. Phải nhanh chóng giành người qua, hiểu không? Tôi đang định móc nối quan hệ với trợ lý Đường Lâm của ông ta, sau này tham gia viết các báo cáo thực nghiệm. Vậy có thể giúp ta lấy được tin tức tài liệu liên quan nhanh hơn. Không đi được con đường thông qua cô con gái à? Tiến hành đồng bộ không phải càng tốt hơn sao? Phải làm gọn ghẽ đấy. Đừng gây thêm phiền phức nữa, hiểu chưa? Hiểu rồi. Ông chủ, còn chuyện gì sao? Tôi yên tâm. Mẹ cậu rất khoe.
Tôi biết. Ông cử người chăm sóc bà ấy, tôi rất yên tâm. Còn chuyện gì sao? Là liên quan tới bố tôi. Rốt cuộc năm đó ông ấy chết thế nào? Chuyện này tôi đã nói với cậu từ lâu rồi. Có một lần đi nhận hàng, cảnh sát Trung Quốc đột nhiên xông vào. Bố cậu sống chết không chịu đi, muốn bảo vệ đống hàng đó. Kết quả bị bắn chết. Tôi biết, ông đã nói với tôi như thế. Nhưng A Quỷ trước khi chết anh ta nói, A Quỷ. Với tính cách của A Quỷ đó, cậu có thể tin lời cậu ta. Để được sống, cái gì cậu ta cũng dám nói. Cậu nói xem, cậu tin tôi hay tin cậu ta? Tôi tin ông. Thế thì tốt, cứ thế đi. Tôi đã chuyển tài liệu của cô ấy đến OPO rồi. Nếu có nguồn phổi thích hợp, hệ thống sẽ tự động phân cho cô ấy. Cảm ơn thầy. Nhưng em phải biết, việc hiến tạng có rất nhiều điều không xác định. Đây cũng là nguyên nhân ban đầu tôi phản đối làm ECMO cho cô ấy. Hành hạ quá mức. Giờ đã làm rồi, thì chỉ có thể đợi. Nếu không, những cố gắng trước đó đều mất. Việc này với người bệnh, với người thân, với bác sĩ đều là thử thách. Em hiểu rồi. Được rồi, về nghỉ ngơi chút đi. Chúng ta ngủ dậy lại chiến đấu tiếp. Hà Sơ, tan làm rồi sao? Tôi ở siêu thị bên cạnh, sẽ qua ngay. Quan Quan, cô có nước hoa không? Chỉ có gluco thôi, muốn không? Cảm ơn. Cô từ từ dùng, đi nha. Bye bye. Đẹp không? Đây là phong cách thịnh hành nhất năm nay. Được rồi. Thực ra là vì che xấu đấy. 4 ngày rồi tôi chưa gội đầu. Không xấu. Em trắng, che hết 90% cái xấu của em rồi. Thật sao? Thế 10% cái xấu còn lại là gì? 10% còn lại, em phải chừa lại đường sống cho các cô gái khác chứ. Lương Mục Trạch, dạo này anh khác thường lắm. Miệng mồm sao giống như bôi mật vậy? Chẳng kiêu ngạo giống bình thường chút nào. Có thể do làm đồ ngọt đấy. Đợi chút. Chọn cái này. Khác biệt à? Đương nhiên khác. Anh xem, sau khi lắc nó, bọt vừa mịn vừa đặc, hơn nữa còn không dễ tan. Anh có biết chứng tỏ gì không? Chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ hàm lượng axit amin trong nó cao, hơn nữa còn có giá trị dinh dưỡng cao. Anh xem, nó còn đang khuyến mãi, rẻ hơn bình thường 3 tệ đấy. Trong nhà hết cam rồi phải không? Chúng ta đi mua ít trái cây đi. Được, nghe em. Em nhìn gì thế? Được cái. Xem cái gì? Được cái. Anh xem, mắt nhỏ là đực, mắt to là cái. Quả cái ăn ngon hơn quả đực. Nhảm nhí. Thế cũng không nhảm bằng việc ngâm thơi cho vết thương nhỉ? Hạ Sơ, Sao? khăn của em rơi rồi. Anh ngửi thấy mùi gì rồi? Mùi này là mùi nước khử trùng với formalin. Anh đã quên rồi.
Anh có đi không Lương Mục Trạch? Tôi đói sắp chết rồi. Đi. Đúng rồi. Trả thẻ cho anh. Tiền thì đợi cuối tuần tôi quản lý tài chính lại và kết sổ mới có thể gửi vào thẻ cho anh. Không cần đâu, xem như góp phần vào quỹ quyên góp của em. Thế không được. Tôi đã nói là mượn tiền anh. Nếu anh muốn quyên góp thì đợi tôi trả anh, rồi anh tự lên mạng mà góp. Được, cần dùng tiền thì nói với tôi. Cảm ơn Lương Mục Trạch. Cảm ơn. Nếu em đổi cảm ơn thành 3 chữ khác thì tôi có thể cảm vui hơn. 3 chữ gì? Anh yêu em. Ăn cơm đi. Lâu rồi không nghe em nói ăn cơm đi. Lâu rồi chưa ăn món tự tay em nấu. Không vấn đề. Nhưng giao kèo trước, anh phải cho tôi biết lý do sao anh biết được Lưu Nhiên tự sát trong tình huống anh còn chưa gặp cô ấy. Tôi thật sự rất tò mò. Là quyển tiểu thuyết nào đã truyền cảm hứng cho anh, hay là trực giác của lính đặc chủng? Đều không phải. Là tôi có người thân từng gặp phải. Nhớ câu nói tôi từng nói với em không? Nếu em biết em ấy trong quá khứ thì sẽ tha thứ cho em ấy ở hiện tại. Như đi nhà trẻ. Sự nhạy cảm và kỳ lạ để lại trên người em ấy từ sau những chuyện đã trải qua, để bắt nguồn từ những giai đoạn do đau đớn mà ra. Chị về lúc nào thế? Không phải chị trực đêm sao? Anh tôi đi đón chị rồi. Hai người gặp nhau chưa? Anh ấy đi đỗ xe. Sẽ lên ngay. Ok, tôi phải đến lữ đoàn lính đặc chủng để thăm OK. Những bộ quần áo bình thường của tôi đều đi theo xu hướng thời trang. Chắc là sẽ không vào cửa được. Cho nên tôi chuẩn bị trưng dụng mấy bộ quần áo của chị. Tuy không so được với gu của tôi, nhưng vì OK, tôi chỉ có thể nhịn thôi. Chỉ vì thăm OK, sẵn tiện cũng muốn đi thăm Điền Dũng. Thế thì tôi thấy bộ này không hợp lắm, nặng nề quá. Cô gái nhỏ mà, tôi thấy nên mặc nhẹ nhàng một chút, hoạt bát, tươi trẻ một chút. Ai là cô gái nhỏ chứ? Tôi đã 21 tuổi rồi, tôi là phụ nữ trưởng thành. Tôi phải đi con đường thần bí gợi cảm. Còn nữa, đừng trang điểm đậm quá. Phấn mắt, lông mi giả, hoa tai, tháo hết xuống đi. Đừng kẻ viền mắt to và đậm như thế. Môi thì chọn một màu nút nhẹ nhàng một chút. Trang điểm thì phải tươi tắn tự nhiên. Trang điểm như là không trang điểm vậy. Trang điểm tự nhiên biết không? Hết cách rồi, thẩm mỹ của trai thẳng chính là thế. Tôi mới không thèm thẩm mỹ của trai thẳng gì đó. Tôi muốn làm chính mình. Tùy thôi. Các cô nói bộ nào đẹp? Cô không nói phải mặc làm gì mà. Theo tôi thì vẫn là bộ Ngô Vương. Lần trước cô mặc đẹp. Còn cần hỏi sao? Rõ ràng là muốn đi hẹn hò. Đề nghị của tôi là trai thẳng rất đơn giản, tươi trẻ tự nhiên là tốt nhất. Đừng làm những thứ vô dụng quá. Sao nói giống hệt Hạ Sơ vậy? Liên quan đến tình huống của con vẹt là thế này. Ý của bên đơn vị là vì muốn đạt mục đích trị liệu, không thể ép buộc, đi ngược lại mong muốn của người nhận nuôi, mà chỉ có thể từ từ trao đổi, nếu không sẽ phản tác dụng. Cho nên hy vọng chúng ta có thể chăm sóc và đảm bảo chất lượng cuộc sống cho nó, trước khi cô ấy tự nguyện đưa con vẹt đi. Xem ra cũng chỉ có thể là như thế. Chuyện này do cậu phụ trách. Phối hợp với cơ quan cùng thuyết phục cô ấy đi. Vâng. Đi đi.
Không quen biết à? Không có. Chỉ là em so với lần trước anh gặp có hơi khác. Đẹp không? Da trắng như mỡ, cổ cao như nhộng, răng đều như bắc, đầu phe mày bướm, khóe miệng cười xuyên. Mắt đẹp mong chờ. Cái gì? Cực kỳ đẹp. Cảm ơn. Chúng ta đi đăng ký, sau đó đi thăm cư sĩ Lạc Thiên. Ai? Xem thử, ai đến này? Người anh em thế nào rồi? Giờ biết vì sao gọi nó là cư sĩ Lạc Thiên chưa? Nó không phải ăn đồ hỏng gì chứ? Không có. Đầu óc nó vẫn bình thường chứ? Bình thường. Yên tâm đi. Chỉ là năng lực bắt chước của nó quá mạnh thôi. Ở nhà lữ đoàn trưởng của chúng tôi một thời gian, học được kiểu nhìn trời cười lớn, bây giờ hơi mất kiểm soát một chút. Nhưng nó cứ cười quái dị quá đi. Nói thẳng ra là đáng sợ. Làm sao các anh chịu được nó thế? Nếu chỉ có người cười lên xinh xắn, cười lên thật đẹp mới có tư cách cười, thì thế giới này nhạt nhẽo biết bao. Sao thế? Sao thế? Anh chẳng giống một người lính gì cả. Thế thì giống gì? Nhà thơ. Sao có thể thế được? Bởi vì đủ xấu xí. Đương nhiên. Nhưng mà lại là kiểu xấu xí mà rất tỏa sáng. Mỗi nếp nhăn đều toát lên ánh sáng của trí tuệ. Anh Điền, em muốn kết bạn với anh. Có thể mời em buông tay ra trước được không? Thế này có phần không đứng đắn. Có phần không đứng đắn. Có phần không đứng đắn. Được. Thế anh quét của em hay em quét của anh? Quét cái gì? WeChat đấy. Anh không có sao? Facebook hay là Weibo cũng được. Còn QQ? Kiểu gì cũng phải có QQ chứ. Thế bình thường anh không gửi email luôn à? Vậy anh dùng điện thoại để làm gì? Gọi điện. Sao thế? Điện thoại không dùng để gọi điện sao? Đúng là dùng để gọi điện. Đây là số điện thoại di động của em. Anh lưu cho kỹ đấy nhé. Nhớ gọi điện thoại cho em nhé. Nếu như... Em nói là nếu như nhé. Nếu anh không nhận được điện thoại, anh sẽ làm gì? Không sao cả. Viết thư là được. Hay quá nhỉ. Cuộc sống riêng tư của anh đúng là nhàm chán hết sức. Không đâu. Anh có cách giải trí của riêng mình. Em làm thế nào mà thuyết phục được Tiểu Tiết đổi hết mấy bộ quần áo kỳ lạ của em ấy đi thế? Bí mật. Chú Nhiêu mà nhìn thấy em ấy như hôm nay, chắc chắn sẽ rất vui. Thật ra con gái mặc quần áo thế nào, trang điểm kiểu gì, sống cuộc sống ra sao, mỗi ngày, mỗi năm, thậm chí suy nghĩ luôn thay đổi theo từng giờ từng phút. Đừng có ép cô ấy chặt quá, để cô ấy tự do phát triển là tốt nhất. Còn em thì sao? Em thích mặc quần áo thế nào, trang điểm kiểu gì, sống cuộc sống ra sao?
Bây giờ, Đúng thế. áo khoác trắng, trang điểm nhạt hay đậm đều được. Cứu người bị thương, ở bên người mình yêu. Thế em thực hiện được rồi chứ? Tôi nghĩ sẽ sớm thôi. Tôi đi giặt đồ đây. Em đi giặt đồ thì ai rửa bát? Tất nhiên là anh rửa rồi. Tôi đã nấu mì, anh rửa bát. Tôi là chủ nhà, tôi có quyền được miệng. Tôi còn là bạn gái của anh đấy. Mặc dù chỉ là cái danh hão thôi. Hay là thế này, chúng ta chơi trò đẩy tay. Ai thua thì đi rửa bát được không? Dựa vào đâu chứ? Như thế không công bằng. Tôi làm sao có thể đẩy lại anh? Vậy thì để đó đi. Để đây sẽ có mùi đấy. Tôi không quan tâm. Đợi đã. Đẩy thì đẩy. Ai sợ ai chứ? Tới nào. Trời ơi, nhào vô rồi. Tôi thắng rồi Lương Mục Trạch. Mau đi, anh mau đi rửa bát đi. Tôi đi rửa bát. Được thôi, tôi đi rửa bát. Chị lại có thể đẩy ngã một lính đặc chủng. Đồ ngốc, đều là bẫy cả đấy. Cảm ơn anh đã chăm sóc cho OK nhé. Anh còn sợ em cảm thấy anh đã dạy hư nó. Thế nếu đổi lại là người thì sao? Ý em là sao? Nếu là một cô gái đã từng bị tổn thương, cười lên lại rất xấu, thế cô ấy có tư cách để cười không? Tại sao không chứ? Người khác luôn nghĩ những tổn thương đó là do cô ấy tự tìm lấy, thậm chí còn công kích cô ấy. Tất cả những gì cô ấy gặp phải đều do cô ấy tự gây ra. Kẻ phạm tội thong dong ngoài vòng pháp luật, còn người bị tổn thương lại bị hủy hoại. Đến cả cười cũng là sai. Những người đó là ai? Bất kể họ là ai, cũng không đủ tư cách để chỉ trích và phán xét, vì họ chưa từng trải qua những tổn thương đó.
Đừng quan tâm đến họ. Để họ tự sinh tự diệt đi. Để bản thân vui vẻ lên. Vui vẻ thật sự. Không cần phải sống cho bất cứ ai thấy. Mà những người thực sự quan tâm đến em cũng sẽ luôn quan tâm đến niềm vui của em. Anh thật sự rất thích nó, đúng không? Ai cơ? Cư sĩ Lạc Thiên ấy. Anh nghĩ là ai nữa chứ? Đúng thế. Anh thích nắng. Kể từ khi anh có nó, anh không còn phải đọc thơ cho bản thân nghe nữa. Còn có em nữa. Em cũng có thể nghe anh đọc thơ mỗi ngày. Em cũng thích thơ cổ sao? Em chỉ thích anh đọc nó. Xe em gọi đến rồi. Tạm biệt anh Điền. Ngồi hàng ghế sau đi. Ngồi ở hàng ghế sau sẽ an toàn hơn. Cảm ơn anh. Đến nhà rồi gọi cho anh nhé. Tạm biệt. Bác Tài, thời tiết hôm nay thật đẹp. Thầy Trương, Em đang ở đâu? ở nhà vừa ăn xong. Có tin về nguồn phổi của Lưu Nhiên rồi. Nhanh thế sao? Người hiến tặng là một bệnh nhân chết não. Bệnh nhân chuẩn bị tiếp nhận hiến tặng. 20 phút trước đột ngột qua đời rồi. Lương Mục Trạch. Để không lãng phí nguồn phổi, hệ thống dựa trên nguyên tắc vùng lân cận sắp xếp tổ hợp lại và đã chọn Lưu Nhiên. Bây giờ phòng phẫu thuật đang chuẩn bị. Tôi sẽ kiểm tra sức khỏe trước khi phẫu thuật cho cô ấy, nhưng không đủ nhân lực. Em có thời gian không? Có. Mau đến sân bay, tiếp nhận nguồn phổi sao đến. Tôi sẽ làm công việc điều phối. Báo cho tôi ngay sau khi lấy được nguồn phổi. Được ạ. Gửi cho em số chuyến bay và thông tin của bác sĩ bên đó đi ạ. Không thành vấn đề, chú ý an toàn. Tôi đợi em trong phòng phẫu thuật. Vâng. Đợi chút. Đi thôi. Xe địa hình Tân C55400 tiền thưởng. Tôi nói Trương Nhất Trì, anh ta không phải là bác sĩ phẫu thuật tim sao? Sao lại chuyển qua ghép phổi rồi? Nhiều bác sĩ phẫu thuật tim đều có kỹ thuật phẫu thuật lồng ngực cơ bản. Thầy năm đó vốn cũng đã chuyển từ phẫu thuật lồng ngực phổi đến lĩnh vực phẫu thuật tim khó hơn. Nhưng điểm đặc biệt của thầy là bác sĩ hiếm hoi có thể phẫu thuật tim và có thể kiêm cả phẫu thuật lồng ngực. Đây không phải là nỗ lực và kinh nghiệm thông thường là có thể đạt được, phải là tài năng chuẩn bị rất kỹ càng mới được. Sao thế? Phổi của người hiến tặng được lấy ra lúc 10 giờ sáng, đến sân bay lúc 11 giờ 30. Máy bay cất cánh lúc 12 giờ. Nếu bay trong 2 giờ, suốt chặng đường sẽ mất hết 4 tiếng. Nguồn phổi có thể tồn tại bao lâu?
Từ lúc lấy ra đến lúc cấy ghép vào người nhận cầm máu lại, có một khoảng thời gian làm lạnh an toàn. Thời gian tốt nhất là 6 tiếng, giới hạn là 12 tiếng. Bỏ qua phẫu thuật cấy ghép cần 5 tiếng đồng hồ ra, thì thời gian vận chuyển trên đường phải được kiểm soát trong vòng 6 tiếng. Vì vậy thời gian còn lại cho chúng ta nhiều nhất là 2 tiếng. Chúng ta phải đưa nguồn phổi vào phòng mổ trước 4 giờ chiều, có kịp không? Em nhắn tin cho bác sĩ gửi nguồn phổi. Em bảo anh ấy sau khi xuống máy bay đi thẳng đến tầng xuất phát, chúng ta đến lấy nguồn phổi rồi đi ngay, tiết kiệm thời gian. Được. Cảm ơn. Tạm biệt. Thầy Trương, em lấy được nguồn phổi rồi. Vừa rời khỏi sân bay, dự kiến sẽ cần 1 tiếng. mất 1 tiếng để đến bệnh viện. Được rồi, biết rồi. Bắt đầu đi. Tính thông khí của phổi phải khá kém, lấy phổi phải trước. Vâng. Dùng cùng ở lồng ngực. Thắt chặt. Chút nữa vào thành phố, gặp giờ cao điểm buổi tối, có thể bị kẹt một chút. Giữ lấy cái hộp cho chắc. Cẩn thận. Gọi cho Nhiều Phong nhanh lên. Được. Nhiêu Chi. Tôi biết rồi, tôi sẽ đưa người đến ngay. Cảnh sát giao thông gần đó sẽ đến trước, mọi người chú ý an toàn. Nhánh đầu tiên của động mạch phổi. Thắt nút và cắt xong. Tiểu Vương, Thưa thầy. em hỏi Hạ Sơ thử cô ấy đến đâu rồi? Dạ vâng. Trên con đường ven biển gặp phải tình huống bất ngờ.
đang gấp rút quay trở lại. Lâm Mục Trạch, tôi sắp không ổn rồi. Cẩn thận. Cẩn thận, có người. Em buồn chứ? Bây giờ là mấy giờ? Ở đây có thể gọi xe không? Chúng ta phải trở lại bệnh viện ngay lập tức. Lên trước rồi nói, đi. Xin chào. Đây là chứng nhận quân sự của tôi. Chúng tôi đang có một nhiệm vụ khẩn cấp.
Trong vòng nửa giờ, chúng tôi phải đưa nguồn phổi của chúng tôi đến bệnh viện 109. Thế tôi sẽ đưa hai người đi đến đó. Không kịp rồi, tôi sợ tắc đường. Chiếc xe máy này là của anh sao? Đúng, có thể cho tôi mượn dùng một chút được không? Được, không thành vấn đề, tôi sẽ quay lại trong nửa giờ được không? Tôi quay lại, tiếp nhận điều tra. Được. Nhiệm vụ thất bại. Chuẩn bị thắt và cắt tĩnh mạch phổi. Hạ Sơ đã đến chưa? Vẫn chưa ạ. Gọi điện cho cô ấy. Đã gọi rồi ạ, nhưng vẫn không thể liên lạc được. Tôi xin lỗi. Tạ ơn trời đất, cuối cùng cô cũng đến rồi. Hạ Sơ. Sao cậu lại ở đây? Mình có thứ này muốn đưa cho cậu. Nếu chủ nhân của khẩu súng 3D đó là Trác Nghiên, thì câu hỏi của em không còn khó trả lời. Nghe nói cậu có một bệnh nhân gây quỹ chi phí phẫu thuật cộng đồng trên mạng. Đây là chút tấm lòng của mình. Tay mình chuyển cho cô ấy. Cảm ơn. Vừa nãy trải qua một số chuyện, vì vậy tinh thần mình hơi căng thẳng. Hạ Sơ, thầy Trương bảo cô cùng vào xem phẫu thuật. Mau lên. Thật ngại quá. Mình phải đi thay đồ phẫu thuật đây. Đi đi. Thầy Trương, Sao lại lâu thế? em bị rơi xuống biển. Cực cho em rồi. Nên làm ạ. Được rồi. Chuẩn bị cấy ghép phổi của người hiến tặng. Vâng.
Tôi sắp tan làm rồi. Còn anh? Không lẽ anh quên mất rồi sao? Vùng cấm đen trắng được công chiếu vào tối nay. Chúng ta đã hứa là đi xem mà. Tôi xin lỗi. Tôi có việc đột xuất, không đi được. Vậy thì tôi cũng không đi xem nữa. Tôi mua bữa khuya đến công ty của anh, chờ anh tan làm. Anh muốn ăn gì? Không cần đâu. Tôi không thích có người bên cạnh khi tôi làm việc. Cứ thế đi. Tôi cúp máy trước.